thân mến, Tiêu Chiến đang là thần tượng đỉnh lưu hàng đầu. Anh ấy luôn bị các tay săn ảnh bám đuôi giáo giết mỗi ngày. Thợ săn ảnh đương nhiên tìm kiếm những tin tức nóng hổi về anh ấy. Tuy nhiên, nhiều tay săn ảnh đã phải thừa nhận rằng họ không thể bám đuôi Tiêu Chiến. Mới đây, thợ săn ảnh Dương Dương đã tình cờ gặp Tiêu Chiến trong lúc tắc đường trên vành đai 4. Thợ săn ảnh này cảm thấy dường như vận may của mình đã trở lại. Nhưng cuối cùng thợ săn ảnh Dương Dương đã phải để lại ghi chú rằng: bạn có thể làm gì khác ngoài công việc, ăn uống và trở về nhà không? Chính xác là thợ săn ảnh đã bất lực trước đời tư trong sạch của Tiêu Chiến. Họ cố bám theo anh ấy để tìm những tin tức nóng hổi, nhưng kết quả không có gì. Ngay cả khi tình cờ gặp gỡ với Tiêu Chiến, họ cũng chỉ biết cảm thán mà thốt lên một cách bất lực. Trước đó vài ngày, những tay săn ảnh cũng đăng một video ngắn về Tiêu Chiến. Thợ săn ảnh nói rằng trong video là Tiêu Chiến đang đi ăn cùng trợ lý của anh ấy, và thợ săn ảnh than thở rằng Tiêu Chiến chỉ quay phim, đi ăn hoặc làm việc. Đây không phải là lần đầu tiên mà các tay thợ săn ảnh tỏ ra bất lực khi bám đuôi Tiêu Chiến. Các tay săn ảnh có tiếng như Lưu Đại Trùy, thợ săn ảnh Dương Dương hay Trương Tiểu Hàn đều không ít lần than thở về việc không tìm kiếm được tin tức nóng hổi nào về đời tư của Tiêu Chiến. Thời gian trước, một tay săn ảnh đã đăng ảnh Địch Lệ Nhiệt Ba tại sân bay và mập mờ về chuyện Địch Lệ Nhiệt Ba đang hẹn hò cùng một nam nghệ sĩ nào đó. Ngay lập tức, cư dân mạng đã phát hiện ra đó là bức ảnh ghép. Nam nghệ sĩ đứng cạnh Địch Lệ Nhiệt Ba trong ảnh là Tiêu Chiến. Thợ săn ảnh này đã ghép ảnh của Địch Lệ Nhiệt Ba với Tiêu Chiến, sau đó đăng bài nhằm tung tin đồn. Các tay thợ săn ảnh bất lực về Tiêu Chiến đến nỗi họ phải sử dụng cả ảnh ghép để tung tin đồn. Thợ săn ảnh này sau khi bị cư dân mạng bóc mẽ đã vội vàng xóa bài đăng của mình. Dù là ngôi sao hàng đầu thì Tiêu Chiến cũng giống như bao người khác. Anh ấy cũng có những khoảng riêng tư ngoài công việc. Nhưng có thể trong thời gian này, công việc là quan trọng nhất với Tiêu Chiến. Hơn nữa, anh ấy cũng rất giỏi đối phó với các tay săn ảnh. Có thời gian ở Hoành Điếm, Tiêu Chiến từng sử dụng một trang phục duy nhất để đi làm trong nhiều ngày. Tiêu Chiến là chàng trai nhạy cảm và thông minh. Anh ấy có giác quan thứ 6 để khiến các tay săn ảnh cảm thấy bất lực. Một ngôi sao hàng đầu bị giám sát bởi số đông công chúng và rất nhiều thợ săn ảnh, nhưng đời tư hoàn toàn trong sáng. Người đó là Tiêu Chiến. Thời gian gần đây, có quá nhiều ngôi sao bị thợ săn ảnh tiết lộ hoặc tung tin đồn về chuyện đời tư. Càng là người nổi tiếng hàng đầu thì càng được thợ săn ảnh quan tâm lưu ý hơn. Trong khi đồng nghiệp lần lượt bị thợ săn ảnh sờ gáy, thì Tiêu Chiến bình tĩnh và cẩn thận vượt qua thử thách này. Thợ săn ảnh không thể bám đuôi Tiêu Chiến. Nếu có bám đuôi thành công thì thợ săn ảnh cũng không tìm thấy được tin tức nóng nào về anh ấy. Chúc mừng Tiêu Chiến. Sự khẳng định của nhiều thợ săn ảnh về đời tư trong sạch của Tiêu Chiến, điều đó cho thấy anh ấy rất tập trung cho sự nghiệp. Tiêu Chiến sẽ tới Ý trong 1-2 ngày tới. Thông tin về tuần lễ thời trang tại Ý của Tiêu Chiến đã được xác nhận. Tôi đã thấy một số người hâm mộ đặt vé máy bay đến địa điểm diễn ra sự kiện để chào đón anh ấy. Những cuộc gặp gỡ ở bên ngoài Trung Quốc giữa người hâm mộ và Tiêu Chiến chắc hẳn sẽ rất tuyệt vời. Tiêu Chiến trong khoảng thời gian gần đây kiểm soát cơ thể rất tốt. Ngoài việc tham gia đóng phim, anh ấy cũng dành nhiều quỹ thời gian cho phòng tập gym. Chế độ ăn của Tiêu Chiến đặc biệt hạn chế đồ ăn nhiều dầu mỡ và đồ ăn nhanh. Tiêu Chiến là một trong những nghệ sĩ được coi là nằm trong vùng an toàn trong thời điểm này. Nhiều nhà đầu tư tìm đến anh ấy bởi họ cảm thấy đời tư của Tiêu Chiến khá trong sạch. Hiện nay điều mà người hâm mộ quan tâm chính là các bộ phim truyền hình của anh ấy. 3 bộ phim gần đây của Tiêu Chiến đều có mức nhiệt cao trên mạng xã hội. Cả 3 bộ phim đều làm về chủ đề vô cùng hấp dẫn. Chúng ta hãy cùng chờ xem bộ phim nào của anh ấy sẽ được phát hành trước nhé.